người xuất hiện bên bờ biển. Một du khách người Mỹ đi dạo dọc bờ biển cùng con trai nhỏ đã sốc khi nhìn thấy con cá có hàm răng kỳ lạ giống hệt con người. Malia Burrows, 31 tuổi, nhìn thấy con cá này trên bờ biển ở đảo Simon, Georgia, Mỹ. Ban đầu, tôi chỉ nghĩ đó là một con cá bình thường nên muốn cho con trai tới quan sát kỹ hơn. Khi tới gần, tôi sốc khi thấy trong miệng nó đầy răng lởm chởm, Malia nói. Vị khách đến từ Charlotte, Bắc Carolina, cảm thấy bối rối, ngoài bộ răng chắc khỏe, nó có những vảy lớn và dày trên thân, thật ác mộng nếu bị nó cắn, cô nói. Trên thực tế, đây là cá đầu cừu, sheephead, một loài cá không quá xa lạ với các ngư dân. Được biết, cá đầu cừu bắt đầu phát triển răng khi chúng chỉ dài 4-5 mm, chúng sở hữu bộ răng đầy đủ khi dài 15 mm. Cá đầu cừu có thể dài tới 76 cm và thường đạt kích thước trung bình chừng 50 m. Cá đầu cừu hay cá tù là một loài cá biển phân bố ở châu Mỹ. Có thể tìm thấy loài cá này dọc theo bờ biển Đại Tây Dương của nước Mỹ và vịnh Chesapeake ở thành phố New York, nơi loài cá này được đặt tên. Chúng nổi tiếng với việc ăn cắp mồi câu vì sở hữu hàm răng sắc nhọn giống người. Sự kết hợp của những chiếc răng nghiền to khỏe cho phép cá đầu cừu xử lý nguồn thức ăn đa dạng, từ loài động vật có xương sống tới không xương sống và một số loài thực vật. Quốc viện. Theo tiến sĩ trên WK